Xin chào mọi người, cuộc phiêu lưu tay trong tay của Lê và Dano hôm nay sẽ chia sẻ về một địa điểm ngoạn mục nhất và một số mẹo để giúp chuyến tham quan của bạn tuyệt vời hơn. Một địa điểm mà Lê phải dùng đến từ ngoạn mục đó là danh thắng Tràng An, còn được gọi với một cái tên khác là Vịnh Hạ Long trên cạn. Trong video này, đoạn sau Lê sẽ không thuyết minh nhiều bởi vì trăm nghe không bằng một thấy. Lê sẽ để mọi người cảm nhận tốt nhất thế nào là ngoạn mục. Ngoài ra Lê có một vài điều phải chia sẻ với bạn, cả trải nghiệm tốt và trải nghiệm chưa tốt. Hãy theo dõi đến hết video này nhé. Lối vào là các cái hành lang gỗ rất là sang trọng, nhưng chúng còn dài hơn cả khu vực làm thủ tục nhập cảnh ở sân bay. Lê tự hỏi là dài và gấp khúc rất là nhiều như vậy thì có phải là tốt cho du khách? Mặc dù Lê và Dano đến từ 7 giờ sáng nhưng trong sân đã có hơn 5.000 người. Đây là quang cảnh Dano xếp hàng mua vé nè. 60 phút sau, hãy nhìn xung quanh Dano, hàng ngang tầm khoảng 10 người, phía trước và phía sau của riêng lối này tầm khoảng 2.000 người. Chưa kể là trên cầu và bên kia bờ kênh, chỗ vẫn đang chen chúc để tiếp tục mua vé. Và phần nữa đã xuống được bến thuyền Tràng An. Ở đây nhiều cô gái trang điểm style rất là đẹp, nhưng mà đang quạt liên tục để bảo vệ mặt tiền của mình. 90 phút sau, đây có lẽ là những phút thứ 89. Không còn gì có thể tả được cảm giác của mọi người khi có thể nhìn thấy được bến thuyền Tràng An. Dano nói là bây giờ thấy nước rồi, nhưng vẫn còn vài trăm người ở phía trước nữa nhé. Ngày đầu tiên Lê đến tham quan Tràng An rơi vào ngày thứ Bảy và là ngày lễ lớn. Đây sẽ là kinh nghiệm cho các kỳ nghỉ lớn trong năm, nhất là dịp Tết Nguyên Đán sắp đến, dịp lễ 30 tháng 4, Quốc Khánh hay là Noel của bạn. Ngay cả cuối tuần thì cũng vẫn thể hiện Tràng An là sức hút Ninh Bình, là danh nước hư truyền nha mọi người. 2 giờ sau, và khi ra được bến thuyền để kỷ niệm cho cuộc phiêu lưu xếp hàng chưa từng có, Dano nhìn lại đồng hồ. 2 giờ cho việc mua vé và xếp hàng. Thật là trải nghiệm chưa từng có. Do vậy, kinh nghiệm đầu tiên là nên đi vào ngày thường. Nếu đi vào cuối tuần hay không còn cách nào khác phải buộc đi vào ngày lễ thì nên đến đây tầm 5 giờ rưỡi sáng. Vừa mua vé vừa trang điểm và thưởng thức thức uống hay là bữa sáng thì sẽ tuyệt vời hơn. Bây giờ tất cả thuyền đều nỗ lực xuất bến trong tâm trạng háo hức, tự do và một chút cạnh tranh nữa. Không khí du ngoạn này khá giống với một cuộc đua thuyền. Vì khách khá đông nên một người chèo thuyền phải đưa nhiều khách khá là nặng. Lê và Dano phụ một tay, ít ra thì cũng có thể ra chỗ thoáng hơn. Hãy kiên nhẫn trong tò mò và thú vị, vì một lát nữa Lê sẽ mang vẻ đẹp yên bình của Tràng An như một viên ngọc lục bảo ẩn mình vừa mới thức dậy đến với bạn. Quang cảnh Tràng An Ninh Bình trong buổi sáng khi mà bình minh vừa ló dạng trong sương mù được Lê và Dano quay lại lúc 5 giờ rưỡi sáng. Vì ngày đầu quá đông nên là Lê và Dano đã quay lại Tràng An vào ngày thường. Bạn có thể thấy chỉ hơn 5 giờ đã có một vài du khách tham quan rồi. Nên kinh nghiệm thứ hai là nên thuê khách sạn nhà nghỉ ở gần Tràng An nhất có thể. Khi dạo chơi, Lê và Dano phát hiện một chỗ bên cạnh Tràng An có homestay và quang cảnh cực kỳ lý tưởng nếu như mà ở đây. Mời mọi người xem quang cảnh trong video nhé. Nằm cách Tràng An một dãy núi đá vôi, có các con đường bê tông trải dài và một ngôi làng nép mình trong núi. Có một số nơi xây dựng homestay rất đẹp, thật là lý tưởng để chạy xe đạp ở đây phải không nào? Non nước hữu tình và giao hòa như tranh vẽ.
Quay lại với Tràng An, danh thắng Tràng An cách thành phố Ninh Bình 7 km, cách Hà Nội 96 km về hướng Nam. Quần thể danh thắng Tràng An trong đó có chùa Bái Đính, cố đô Hoa Lư và Tràng An được UNESCO công nhận là di sản thế giới về văn hóa và thiên nhiên vào ngày 23 tháng 6 năm 2014. Tràng An là một trong các địa điểm quay bộ phim Đảo Đầu Lâu năm 2017. Bộ phim từng gây náo nức và cháy vé mấy năm về trước. Chúng ta vừa ngắm viên ngọc xanh của nước ta thức dậy, tuyệt đẹp phải không nào? Chuyến tham quan có nhiều địa điểm và phân bố trong 4 lựa chọn. Tổng thời gian thì từ khoảng 2 tiếng đến 5 tiếng. Bây giờ chúng ta sẽ tham quan đảo Khê Cốc và chiêm ngưỡng vẻ đẹp của các hang động, sông ngầm một cách thú vị và bí ẩn nơi đây nhé. Khê Cốc đẹp một nét đẹp lạ lẫm như chúng ta trở lại với thời đại của tổ tiên hàng ngàn năm về trước. Nhớ chuẩn bị cho mình những set đồ phù hợp thì bạn có thể có một album Khê Cốc rất là ấn tượng. Có 2 cốc, trong đó có một cốc dải đất bên dưới hình trái tim rất là đẹp. Nhìn toàn cảnh thì Khê Cốc có nhiều ngôi nhà cỏ hình nón xếp rải rác xung quanh 2 ngôi nhà cỏ lớn. Một ngôi là của nhà tộc trưởng, ngôi còn lại là nhà cộng đồng. Bây giờ chúng ta sẽ đi tham quan kiến trúc bên trong nhé. Khi bước vào nhà cộng đồng thì đầu tiên là choáng ngợp, quá ngạc nhiên vì sao mà nhà cỏ. Tổ tiên chúng ta lại có thể xây dựng lớn, cao và chắc chắn đến vậy. Bước vào bên trong chúng ta sẽ thấy có nhiều tượng người mô phỏng lại dáng vóc và cách ăn mặc sinh hoạt của bộ tộc trước đây. Bếp lửa thì ở trung tâm để sưởi ấm và nấu nướng thức ăn. Trên bếp thì có dàn treo thức ăn và các nông sản. Các món khoai luộc, bắp luộc ở đây thì đúng là ngon, hương vị từ vườn ra. Lê với tình yêu lớn dành cho khoai lang và bắp nên làm sao có thể bỏ qua cơ hội thưởng thức được. Mọi người nên thử nhé. Đi vòng quanh chúng ta sẽ thấy các anh đang làm thêm các cái gian hàng bằng lá. Khi bước ra khỏi nhà cộng đồng thì phải nói là mát mắt và ấm lòng. Bạn có muốn có một căn nhà như vậy không? Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục dạo các dòng sông uốn khúc và đến với các hang động nhé. Kinh nghiệm thứ 3 là hãy quản lý tốt điện thoại, mắt kính, máy ảnh. Dưới dòng sông này đã có đủ rồi, nhiều nữa là hàng khác. Daniel cũng đánh rơi một cái mắt kính yêu thích nhất ở đây. Dòng sông ngầm và các hang động xuyên qua lòng núi, một cảm giác phiêu lưu kỳ bí. Các cô chú ở đây thì điều khiển thuyền rất là tốt, chính xác. Trong cự ly là rất hẹp và thuyền thì có nhiều người, chỉ đủ chỗ cho một thuyền qua thôi. Nghe các cô chú nói Ninh Bình phần lớn cuộc sống từ nghề trồng lúa nước, sau này mới phát triển du lịch. Nhưng người trẻ tuổi thì có thể đi xa lập nghiệp, chứ những ai trung niên hay là lớn tuổi rồi thì phải gắn liền với gia đình và nơi đây. Nên hầu hết các cô chú đều tham gia chèo thuyền để kiếm thêm thu nhập. Mỗi thuyền phu tham gia vào hợp tác xã du lịch chỉ nhận lương cơ bản và chèo được thuyền nào thì nhận được phần trăm từ vé. Mà mỗi lượt chèo thì rất xa, Lê thấy công việc rất là vất vả. Ngày lễ thì đông như vậy, chứ ngày thường thì với hàng ngàn thuyền, hầu hết các cô chú đều không có khách. Vì vậy nếu ai yêu mến du lịch, thêm một chút tình yêu cho sông nước Đông Đầy,
và bạn cũng có thể tiếp thêm để hỗ trợ các cô chú nhé. Thì nơi nào cũng có nét đẹp riêng, nhưng ở Tràng An bạn sẽ thấy sự đồ sộ bởi hàng ngàn ngọn núi đá vôi. Núi ở đây không quá to lớn hùng vĩ, chúng nhỏ tạo thành những dãy núi hoặc là được tạo hóa xếp đặt một cách tài tình. Vì vậy Tràng An còn được gọi là Vịnh Hạ Long trên cạn. Đây là một hang động có trần rất là thấp, hãy cẩn thận ở bên trên nhé. Một vài nơi thạch nhũ đã kết hợp với ánh sáng tạo ra những cái gam màu rất là đẹp như ở đây nè. Tràng An là top những địa điểm yêu thích nhất khi du lịch ở Ninh Bình hay du lịch ở Việt Nam. Hy vọng video này sẽ mang đến cho mọi người một trong những điều nên biết về du lịch Ninh Bình. Đây cũng là cuộc phiêu lưu Ninh Bình đầu tiên của Lê và Dano về việc mua vé. Mong rằng nơi đây sẽ có cách tổ chức tốt hơn. Mặc dù rất đông, thấm mệt vì đứng chen chúc, nhưng nếu chọn một vài cái địa điểm để quay lại du lịch, Lê và Dano vẫn chọn Ninh Bình, vẫn chọn tour bơi thuyền ở Tràng An, Khê Cốc. Chỉ là kinh nghiệm hơn một chút thôi. Cảm ơn mọi người đã xem video của Lê. Nếu thích hãy bấm like, chia sẻ để xem video kế tiếp. Bye bye!